Khi chúng ta ai kêu đi đâu ở đâu có cơ hội chúng ta cũng đi, cứ nghe theo mà làm, đúng không? Gọi là theo phong trào ấy. Thế nên là chúng ta không biết là có rất là nhiều người họ làm một thời gian rất lâu rồi, suốt ngày cứ làm tư tưởng mà họ đã biết, họ không nhìn lại là họ tốn quá nhiều chi phí rồi. 3 năm 5 năm chưa đạt ra kết quả gì cả, tốn quá nhiều chi phí, quá nhiều thời gian, quá nhiều công sức, và cuối cùng quay trở lại đi nói chuyện với một người khác, họ không nói được những gì họ đã thấy, họ cũng chẳng nói gì được những gì họ đã làm, vì những gì họ đã làm chưa tạo ra kết quả cụ thể, vì họ đâu có thấy. Thì bây giờ thấy gì nào? Bây giờ bạn thấy gì? Tất cả những cái thứ này nói gì ạ? Khi chúng ta bất kỳ ai cũng vậy, đến với chúng ta hoặc chúng ta nghe ai đó, chúng ta đi nghe cũng vậy, chúng ta luôn luôn có một cái suy nghĩ trong đầu rằng là không biết tôi làm cái này không biết là có an toàn không ta, đúng không? Ai đó chia sẻ cho Thương một cơ hội, Thương có tự đặt cho mình câu hỏi là nhưng mà không biết tôi làm cái này nó có an toàn không nhỉ, nó có hợp pháp ví dụ ấy, đúng không? Xem mà nó có an toàn không. Đây có phải là những cái nguyên tắc của chúng ta, đây có phải là những cái tiêu chí của mình không? Tiêu chí trước khi lựa chọn không ạ? Lựa chọn một cơ không ạ? Trước tiên dù bạn làm thế nào thì làm, trước khi bạn thấy gì bạn phải thấy nó an toàn đã, đúng không? Có phải bạn thấy nó an toàn, tiếp theo bạn thấy nó tiềm năng không nào? Thấy gì? Thấy nó tiềm năng không? Bạn thấy nó tiềm năng là thấy gì nữa nhỉ? Bạn thấy nó có động lực, cái này có động lực để làm này, đúng không? Ngoài ra nó an toàn ra, nó rất tiềm năng, nhưng mà nó lại có động lực để làm chứ không phải có áp lực để thành công. Đó là sự khác biệt. Nó có động lực để tôi làm. Khi có động lực người ta mới có cái động cơ để hành động cơ mà, đúng không? Ok, bài dạo của chúng ta thôi. Đây có phải những tiêu chí trước khi chúng ta lựa chọn một cơ hội không? Vậy căn cứ vào đâu để bạn biết nó an toàn, nó tiềm năng, đúng không nào? Căn cứ vào đâu ta? Chắc chắn rồi. Không phải chỉ nói sản phẩm tốt, công ty tốt, đúng chưa? Không phải chỉ nói chính sách nó tuyệt vời, tất cả những thứ đó chỉ là công cụ, chỉ là gì ạ? Phương tiện để phục vụ cái mục tiêu của chúng ta thôi, đúng không? Vậy thì là gì? Đương nhiên mục tiêu nó phải có sản phẩm. Làm cái gì thì làm, có mỗi cái máy bay là người ta không gọi nó là sản phẩm thôi. Ngân hàng người ta cũng gọi là sản phẩm mà, có không? Đến đây vay các gói ngân hàng ấy, có phải là gói sản phẩm không? Hay tư vấn về ngân hàng có phải như vậy không? Có. Đúng rồi, gói sản phẩm. Bạn vay theo gói sản phẩm đúng không? Gói sản phẩm gì? Cũng là sản phẩm mà. Vậy thì đương nhiên chúng ta kinh doanh phải có một cái thứ nào đó giao dịch để có cái đồng tiền xoay chuyển, đúng không? Xoay vòng, đúng không? Vậy thì đó là gọi là sản phẩm. Vậy thì chúng ta hãy xem cái thứ sản phẩm này, cái công cụ này như thế nào. Thứ nhất đó là sản phẩm. Đương nhiên chúng ta không phải chỉ nội soi trong một cái yếu tố đâu. Thứ nhất là phải sản phẩm đã, xem cái sản phẩm này nó làm được cái gì đã. Sản phẩm thì có rất nhiều thứ sản phẩm. Đã nói là chỉ có máy bay người ta không gọi là sản phẩm thôi. Bây giờ chúng ta sẽ xem. Vì tôi có những cái nguyên tắc mà tôi cho rằng những tiêu chí để lựa chọn gì. Tiêu chí này thì tôi phải xem rằng những yếu tố nào, cuối cùng là những yếu tố nào khiến tôi đưa ra một cái quyết định lựa chọn mà tôi cho rằng nó an toàn, tiềm năng và nó có động lực để thành công. Bây giờ chúng tôi sẽ đi từng yếu tố đầu tiên. Thứ nhất, nếu như cái cơ hội đó có sản phẩm thì tôi phải xem cái sản phẩm trước. Sản phẩm là linh hồn của doanh nghiệp, cũng là linh hồn của những nhà phân phối. Nhưng ngày hôm nay đặc biệt liên quan đến chữ động lực, ở đây chúng ta phải định vị lại nhà phân phối và nhà doanh nghiệp khác nhau ở đâu nữa, vì thế nào? Vậy thì chúng ta sẽ đi xem. Thứ nhất, nếu nói đến sản phẩm, nếu nói đến một cái dịch vụ này thì chúng ta phải xem được là cái sản phẩm này nó có độc đáo không, nó mang tính đột phá không. Lưu ý nha, phần này nó không còn giống như những sản phẩm cơ bản nữa nha. Xem nó mang tính đột phá đến mức độ nào. Đầu tiên phải xem nó mang tính, nó phải có gì nó độc đáo. Độc đáo tức là gì? Nằm trong tờ kinh số mấy nhỉ? Có nhỉ?
sự sáng tạo khác biệt nhiệm màu đúng không? Của thiên nhiên. Của thiên nhiên. Phải. Sự sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên đó chính là mang tính độc đáo. Chúng ta phải có cái gì giấu những thứ tương đồng và hãy bộc lộ những thứ khác biệt độc đáo, có đúng không? Vậy được thứ độc đáo của sản phẩm là gì? Độc đáo mà nó còn đột phá nữa đấy, mang tính đột phá của cái gì nhỉ? Chúng ta hay dùng cái từ đột phá này. Đột phá kỷ nguyên mới, kinh điển chưa? Có phải là những cái buổi đại hội kết quả gì ạ? Kết quả sản phẩm mang tính đột phá kỷ nguyên mới, có đúng không? Cho nên chữ đột phá đến mức độ nào, độc đáo đến mức độ nào, chúng ta hãy xem. Nhưng trước khi cho biết về độc đáo hay đột phá này, chúng ta hãy cùng xem nó đáp ứng được cái gì cái đã. Nó độc đáo thì nó đáp ứng được cái gì? Cuối cùng là cho tôi biết nó đáp ứng được cái gì đó. Rồi đáp ứng vì nó vì nó độc đáo, nó rất là đột phá, nhưng cái căn bản là nó đã đáp ứng được cái gì? Nó sẽ đáp ứng được cái gì? Nó đáp ứng được cái thứ nhất là thị hiếu. Cái đó là cái gì? Làm chiếm trọn trái tim cái thị hiếu đó. Thị hiếu, xem cái sản phẩm này đáp ứng được thị hiếu rồi. Thị hiếu là gì? Thị hiếu là nhiều người thích nó. Tôi chỉ cần thích thôi, tôi không cần biết, đúng không? Bạn nói đi, tôi thích là tôi mua đó, đúng không? Tôi không cần biết nó làm được cái gì, có đúng không? Có bao nhiêu người như vậy? Có phải là bao nhiêu lần chúng ta đi ra ngoài đường, chúng ta thấy ở cái chỗ đó nó bu đông quá. Em Tùng có bao giờ thấy như vậy không? Cái hiếu kỳ á, thế một cái chỗ nào mà nó bu rất là đông, hiếu kỳ của em có dừng xe em bu không? Tùng có không? Em có bao giờ em bu không? Mà em bu mà em thấy người ta mua cái thứ đó nhiều quá, thậm chí em chả biết mua cái thứ về làm gì cả, nhưng mà em có mua không? Em đã từng mua bao giờ chưa? Có, đúng không? Đó là thị hiếu. Tôi không cần biết, tôi thấy thích, tôi mua vì nhiều người mua. Đáp ứng cái thứ thị hiếu này, người ta chỉ kinh doanh cái thứ người ta thích thôi, người ta đã thắng lớn rồi, có đúng không mọi người? Tôi chỉ cần kinh doanh một thứ mà người ta thích thôi. Nhiều người thích chúng ta thắng lớn không? Thắng không? Chưa đâu. Thích xong rồi ha, lúc này người ta mới tìm hiểu mà nó có cái tác dụng gì mà nhiều người thích thế nhỉ, có đúng không? Đó là xem nó có nhu cầu, đáp ứng được nhu cầu gì. Nhu cầu, nó còn đáp ứng được những cái nhu cầu. Nhu cầu thì chúng ta sẽ xem cái sản phẩm dịch vụ đó đáp ứng được dạng nhu cầu gì. Nhu cầu có những dạng nhu cầu như là nhu cầu cơ bản. Cơ bản có nghĩa là có cũng được, không có cũng được. Cơ bản mà. Bây giờ chúng ta sẽ ví dụ như cái thực phẩm bổ sung có cũng được, không có cũng được, đúng không? Ăn thiếu chất thì bổ sung cho bạn, có đúng không? Ví dụ thực phẩm chức năng có cũng được, không có cũng được, vì chỉ là bổ sung thôi. Hôm nay tôi ăn uống nghĩ là chắc không đủ chất, cho nên có cũng được, không có cũng được. Hoặc là tháng sau hoặc năm sau có vẫn cũng được, đúng không? Đó là dạng đáp ứng nhu cầu cơ bản. Như vậy nếu như sản phẩm của chúng ta nó chỉ đáp ứng cái nhu cầu này thôi, chưa ăn thua. Tiếp xem là nó còn đáp ứng được cái nhu cầu gì. Đáp ứng cái nhu cầu gọi là thiết yếu. Cái thiết yếu này cần có nha. Cái thiết yếu này có nghĩa là cái thứ đó trong gia đình nào cũng có. Vì cái thiết yếu này là cái người ta sử dụng thường xuyên, là cái thiết yếu. Vậy chúng ta sẽ xem là nó đáp ứng cái nhu cầu thiết yếu này không. Nói về dạng đáp ứng hai cái dạng nhu cầu này, nếu nhìn lại các thế hệ sản phẩm trước thì họ chỉ đáp ứng lại hai cái dạng nhu cầu này rất nhiều. Mà họ đã giàu chưa? Chúng ta đã thấy họ giàu lâu chưa? Mới chỉ đáp ứng hai cái nhu cầu này thôi đấy. Đúng chưa? Còn thì hiếu họ chưa đáp ứng được nữa đấy. Có phải ngồi xuống nói thực phẩm chức năng ai cũng thích đâu, có đúng không? Đâu phải ai cũng thích cái thực phẩm chức năng. Thậm chí nó còn nói lừa đảo đi chứ. Rồi tiếp, nói về nhu cầu thiết yếu, sau đó là chúng ta sẽ gì? Cho xem một cái nhu cầu quan trọng nhất ngày nay. Nhu cầu này phải đặt câu hỏi để cho mọi người thực sự có một cái nhận thức. Mọi người có thấy là ngày nay đại dịch mãn tính ấy, cái chủ đề của đại dịch mãn tính không lây ngày hôm nay gần như là một cái chủ đề để top tất cả các chương trình, gọi là chủ đề đầu tiên. Đó là chủ đề làm đầu câu chuyện luôn. Nói về các chương trình sức khỏe là chủ đề của đại dịch mãn tính không lây. Nó hoành mà nó
cướp đi sinh mạng con người nhiều nhất ngày nay, nhiều hơn cả cái đại dịch Covid mà chúng ta có biết đâu. Vì cái đại dịch Covid nó đi ào ào nó suốt ngày nó có báo đúng không, còn chết vì Covid, chết vì đại dịch mãn tính có ai nói đâu. Nhưng mọi người thấy chưa, hiện nay vừa gần đây nhất tháng 11 năm 2020 thống kê riêng một cái bệnh viện Bạch Mai thôi 1.000 ca đột quỵ, mọi người xem chưa. Mà trong 1.000 ca này oái oăm cực kỳ là có hơn 50% độ tuổi dưới 44 tuổi. Nói câu này nó hơi đau lòng. Có phải là dưới độ tuổi đó có phải là chúng ta đang chôn sống không? Chôn sống không? Đã chết đâu. Mà oái oăm cực kỳ có 2 ca, có một ca 14 tuổi, một ca 19 tuổi, thế oái oăm chưa? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cho rằng cái nhu cầu này là nhu cầu gì nhỉ? Nhu cầu gọi là nhu cầu cấp thiết rồi, cấp thiết được không ạ? Rất cấp thiết đấy chứ. Vì đại dịch mãn tính này nó đâu có lây. Vì nó không có lây cho nên chúng ta đâu có đề phòng, chúng ta ngồi chung với ông tiểu đường đâu có lây đâu đúng không? Ngồi chung với người ung thư đâu có lây. Cho nên chúng ta không đề phòng. Nhưng ngày nay chúng ta tìm một cái thứ mà gọi là cái sản phẩm đáp ứng được cái nhu cầu này mới là thắng lớn. Vì sao thắng lớn? Chúng ta cùng khảo sát. Đại dịch mãn tính là một thực trạng mà ngày nay thuốc tây không chữa được, bệnh viện cũng không, có đúng không? Bệnh viện đặc biệt là cũng không được, đông y cũng không chữa được, đả thông kinh lạc, lưu thông khí huyết cũng chỉ là tạm thời. Vậy thì chúng ta nắm giữ một cái giải pháp nào đó mà có thể xử lý được cái cấp thiết này, hỏi mọi người có thắng lớn không? Hỏi đi. Nếu chúng ta có một cái giải pháp mà giải quyết được cái thực trạng này, thắng lớn không? Thương có thắng lớn không Thương? Thắng lớn à? Em đã thấy thắng lớn chưa? Thắng lớn nói to lên nào. Thắng lớn à? Dành cho bạn Thương một cái tràng pháo tay thắng lớn đấy. Bởi vì không nói cũng biết thắng lớn rồi. Có đúng không? Cổ tay cũng nhỏ. Nói đây là cái ví dụ được rồi. Cách đây 8 năm trước người ta bán điện thoại cùi bóc, cục gạch. Mà thời điểm đó ra cái điện thoại cảm ứng Nokia cảm ứng thôi. Lúc đó hỏi những người kinh doanh đầu tiên cái sản phẩm cái điện thoại đó có thắng lớn không? Họ có giàu lớn không? Có giàu lớn không? Yeah. Người ta bắt đầu thay đổi dùng điện thoại cảm ứng, có đúng không? Xu thế. Vậy thì cái cuối cùng chúng ta nói gì? Nháo thì Chúng ta đang xem là cái sản phẩm này đáp ứng cái cuối cùng là thời điểm này, thời điểm cấp bách này có cần không? Ăn nhau ở thời điểm nhé mọi người nha. Thời điểm bây giờ mọi người đi kinh doanh cái điện thoại của bác còn giàu được không? Nô giàu được. Thế không phải giàu được, có đúng không? Có đúng không Tùng? Thời điểm này cho em đi bán tivi đen trắng còn giàu được không? Đừng có nói tivi đen trắng, tivi màu